Chào các bạn, hôm nay Khanh sẽ gửi đến cho các bạn cái chương trình mua chiếc xe Hyundai Santa Fe với lãi suất 0.7% một tháng và giữ suốt từ 2 năm đến 5 năm. Chi tiết thì bên Khanh sẽ giới thiệu về những cái thủ tục để các bạn mua chiếc xe này với gói lãi suất đó, với lãi suất 0.7. Còn những anh chị mà có nhiều nhu cầu khác nhau thì tất cả chúng ta hãy trao đổi qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4, bên Khanh sẽ giải đáp từng trường hợp cụ thể. Trước hết thì Khanh xin phép giới thiệu đây là cái chiếc Hyundai Santa Fe và những tính năng, những trang bị. Nếu mà các bạn cảm thấy hài lòng thì chúng ta sẽ coi tiếp nha. Còn về những cái khuyến mãi thì mời các bạn coi phía cuối video. Bên Khanh sẽ chia sẻ những cái khuyến mãi dành cho chiếc Santa Fe. Khanh nghĩ nó tương đối hấp dẫn. Về đầu xe Santa Fe thì nó sẽ được trang bị là 2 cụm đèn LED cho cốt và pha. Ngoài ra nó còn điều chỉnh được cái góc khi mà các bạn vào cua, giúp cho cái chiếc xe của các bạn lái xe an toàn hơn. Và về công nghệ LED, có nghĩa là khi các bạn lái xe vào ban đêm, ánh sáng nó sẽ ra ánh sáng trắng xanh. Thì khi ánh sáng trắng xanh sẽ giúp cho các bạn lái xe nó bám đường hơn, tức là chúng ta sẽ lái xe an toàn hơn rất là nhiều. Về những cái tính năng trang bị có trên xe về an toàn, đối với một chiếc xe có cái đầu dài như vậy nè, thường các bạn lên xe hãy bỡ ngỡ là cái khoảng cách của chúng ta khi nào là đủ để cho cái phần đầu này nó không bị cạ. Thì trên chiếc xe đã có trang bị cho các bạn một chiếc cảm biến góc. Đây là cảm biến góc, đây là cảm biến góc, giúp cho các bạn lái chiếc xe chúng ta định vị được là cái phần đầu xe nó nằm ở vị trí nào rồi, là các bạn sẽ không bao giờ bị trầy hai bên hông. Và nhất là cái phần đèn bây giờ nó được bố trí từ phía trên đem xuống dưới, thì cái phần đèn công nghệ LED nó rất là đắt tiền. Các bạn lưu ý giúp dùm Khanh, mua xe đừng tiếc cái bảo hiểm các bạn chỉ có lời thôi chứ các bạn không bao giờ lỗ hết. Về phần hông xe thì mâm sẽ được trang bị là bộ mâm 19 inch. Đây là bộ mâm 19 inch và cái lớp xe này là lớp 235, có nghĩa là cái bề rộng của nó sẽ rộng hơn so với các đối thủ trong phân khúc. Chính vì vậy các bạn đi nó sẽ êm hơn, nó không bị lắc chồng chành chiếc xe. Về phần gương hậu của xe, gương hậu được trang bị là gập điện, chỉnh điện, tích hợp đèn báo rẽ. Và có một cái hay, đây là cái chiếc gương hậu có sấy kính. Sấy kính có nghĩa là khi các bạn đi trời mưa, các bạn bị động xương trên phần gương, khi mà các bạn nhấn vào nút ria nó sẽ sấy lên cái phần kính, các bạn sẽ không bị mờ cái phần kính. Thì các bạn lái xe, nhất là buổi tối nè, trời mưa, nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Về phần tay nắm cửa, đây là tay nắm cửa có xi chrome, tích hợp cái nút bấm để các bạn ra vào xe. Khi các bạn đậu chiếc xe ngay lề, một chiếc xe có cái nút bấm ở đây, các bạn bấm một cái chúng ta có thể mở cửa, đỡ mất công chúng ta phải đi một vòng. Mỗi thứ một chút sẽ làm nên tổng thể các bạn nha. Về phần mui xe thì nó sẽ có cái ba ga mui nè, có ba ga mui cho các bạn. Một chiếc cửa sổ trời toàn cảnh kéo từ trước ra sau. Đây là xe có cửa sổ trời toàn cảnh. Còn đối với những anh chị mà cảm thấy cửa sổ trời toàn cảnh không thích thì chúng ta có thể chọn phiên bản 1 cầu. Giá nó sẽ rẻ hơn cái phiên bản 2 cầu này khoảng 200 triệu. Về phần nội thất thì ghế phụ của Santa Fe phiên bản cao cấp là sẽ được trang bị là ghế điện luôn các bạn nha. Đây là ghế điện. Các bạn có thể chỉnh điện 8 hướng trên cái ghế này. Và màu ghế thì nó sẽ là 2 màu, màu nâu và màu đen. Còn những anh chị mà chia sẻ là muốn có một nội thất màu kem thì Khanh xin phép là cái nhu cầu đó thì bên đại lý và bên nhà máy không có áp dụng riêng được, thì chỉ có một cái nội thất này thôi. Về phần hàng ghế thì đối với ghế Santa Fe là một trong những cái ghế mà có cái độ di chuyển của hàng ghế giữa rất là rộng luôn. Đây Khanh lên di chuyển cho các bạn xem nha. Đây các bạn có thể di chuyển, kéo ra kéo vào, cái khoảng di chuyển một gang tay luôn đó các bạn. Tức là các bạn khi mà các bạn đẩy như vậy thì cái hàng ghế sau nó sẽ rộng hơn rất là nhiều. Về độ tiện nghi thì trong xe nó sẽ có cửa gió hàng ghế sau cho các bạn ở vị trí hàng ghế giữa và cả hàng ghế thứ 3 luôn. Ngoài ra nó còn trang bị được cho các bạn 2 chiếc cổng sạc USB, không phải là cổng sạc cổng 12V đâu, cổng thẳng cổng USB luôn, giúp cho các bạn lái chiếc xe nó sẽ thoải mái hơn rất là nhiều. Hồi nãy Khanh có giới thiệu cho các bạn là chiếc cửa sổ trời toàn cảnh. Thì các bạn lái chiếc xe đối với một buổi chiều mà trời mát mát, các bạn kéo cái rèm ra giống như Khanh này đang ngồi này, kéo cái rèm ra như vậy nè, thì cái phần đầu xe của các bạn rất là thoáng. Chúng ta sẽ có cảm giác là ngồi chiếc xe nó không bị ngợp các bạn nha.
Về cửa sổ trời toàn cảnh thì các bạn thường hay chia sẻ là lo lắng là cái cửa sổ này to quá thì nó có bị nóng hay không. Thì Khanh xin phép trả lời là cái phần rèm á, được trang bị là rèm cách âm và cách nhiệt. Thì khi các bạn kéo lại, cái phần âm thanh nó sẽ không, nhất là các bạn đi trời mưa, nó sẽ không bị lợp cộp và nó sẽ cách nhiệt, giúp cho chúng ta ngồi xe nó không bị nóng. Về phần tiện ích ở ngay cánh cửa, đây nó sẽ có thêm cho các bạn một cái rèm. Đây cái rèm giúp cho các bạn đỡ phải bị những cái tầm nhìn khó chịu nhìn vào. Ngoài ra thì nếu mà các bạn đi trời khoảng 12 hoặc là 2-3 giờ chiều, cái ánh nắng nó xéo xéo á, phim cách nhiệt á, thì chỉ hạn chế được một phần thôi. Thì cái phần rèm này sẽ giúp cho các bạn đỡ phải nóng. Về phần đuôi xe thì đây được trang bị là cụm đèn LED cho cả 3 phiên bản luôn, kể cả một cầu của nó cũng cụm đèn LED. Một cái hay của Santa Fe đó là khi các bạn cầm chiếc chìa khóa đi ra sau thì tự động trong vòng 4 giây cái cốp xe sẽ mở lên. Nếu mà các bạn đi siêu thị 2 tay 2 túi đồ, hoặc các bạn bận hết 2 tay, chúng ta chỉ cần đứng ở sau đây thôi, tự động cái cốp xe nó sẽ mở lên. Hoặc là các bạn đi mà trời mưa thì phần sau đây nó sẽ dơ hết, thì các bạn đứng ở sau đây tự động nó mở lên. Như vậy nó sẽ mang lại những cái tính tiện dụng hơn cho các bạn rất là nhiều. Cái chiếc cốp điện của xe thì nó sẽ được trang bị là điều chỉnh được độ cao. Ngoài ra thì nó còn có là chống kẹt, khi các bạn bấm nó xuống nó chạy, mà gặp vật cản thì tự động nó chạy lên. Các bạn sẽ không bị gọi là kẹt tay khi mà các bạn quên. Hàng ghế sau của xe tương đối rộng các bạn. Đây là hàng ghế sau của xe. Bình thường á, đa số các bạn mua một chiếc ô tô thì cái hàng ghế sau các bạn rất là ít sử dụng. Hiếm khi nào mà các bạn đi 7 chỗ lắm. Nhưng mà các bạn mua một chiếc xe 7 chỗ thì để dành những cái thời điểm một năm các bạn sẽ có vài lần đi 7 người. Vài lần đi 7 người thì đa số các bạn sẽ xếp hàng ghế sau. Thì khi mà các bạn xếp hàng ghế sau lại thì một cái khoảng không rất là rộng, các bạn có thể chở được rất là nhiều đồ. Về tiện ích của hàng ghế sau thì sẽ có trang bị cho các bạn thêm chiếc cửa gió của hàng ghế sau ở vị trí này. Đây là cửa gió của hàng ghế sau. Đây là cửa gió hàng ghế sau nha. Các bạn có thể điều chỉnh cái máy lạnh riêng cho cái hàng ghế sau luôn. Nó có một nút máy lạnh riêng, tức là rear AC. Các bạn có thể tắt mở cái máy lạnh ở trên đây. Ngoài ra nó còn có thêm một cổng sạc 12V. Các bạn có thể xếp hàng ghế giữa tự mình xếp lại mà không cần nhờ người phía trước xếp. Đây Khanh bấm nè, nó xếp điện luôn cho các bạn. Đây Khanh bấm nè. Các bạn thấy không? Nó sẽ tự động nó xếp luôn cho các bạn. Thì khi xếp thì nó sẽ tạo thành một cái sàn phẳng rất là phẳng. Đối với Santa Fe thì sẽ được trang bị là động cơ dầu và động cơ xăng. Thì cả hai loại động cơ các bạn chạy có thể là xăng thì có thể xăng 92 cũng được, xăng 95 cũng được. Còn dầu thì các bạn lưu ý nó sẽ có hai loại dầu, đó là dầu 001 và 005S. Tức là dầu 001 thì nó sẽ là dầu chuẩn Euro 5. Thì khi mà Euro 5 thì các bạn sẽ chạy nó sẽ tốt hơn cái chuẩn cũ nha. Thì nó sẽ chỉ lệch nhau khoảng tầm 250 đồng một lít dầu thôi. Thì các bạn lưu ý đi vào những cây xăng thì chúng ta sẽ yêu cầu cái dầu chuẩn Euro 5 để cho chiếc xe của các bạn lái nó bốc hơn rất là nhiều. Tại vì cái hộp số xe máy dầu nó là 8 cấp và cái máy dầu á, nó đã tiết kiệm nhiên liệu rồi. Thì các bạn cũng đừng có lo lắng mà cái việc mà chúng ta sẽ bỏ ra 250 đồng đến 300 đồng cho một cái lít dầu chuẩn Euro 5. Các bạn đừng có tiếc cái phần đó nha. Về tiêu hao nhiên liệu của máy dầu, các bạn đi đường trường thì nó sẽ rơi vào khoảng 6 lít 100 cây. Còn các bạn đi đường thành phố thì nó khoảng 9 lít 100 cây trong khoảng đó. Cái này là do những anh chị lái chính chiếc xe chia sẻ lại với Khanh. Còn thực tế chạy như thế nào nó sẽ phụ thuộc vào chân ga của mỗi bạn. Còn về chi phí sử dụng xe thì đối với chiếc xe này các bạn đi một năm khoảng đâu 10.000 cây số thì một tháng các bạn chi phí nó khoảng 2,5 triệu 3 triệu trong khoảng đó. Nó bao gồm có tiền bảo hiểm, tiền đậu xe, tiền dầu đổ, tiền bến bãi vân vân. Tất cả nằm trong cái khoảng 3 triệu 3,5 triệu. Còn nếu bạn là một người sử dụng chiếc xe trong khoảng 20.000 cây đến 30.000 cây một năm, chia ra một tháng các bạn đi khoảng 2.000 cây thì chi phí chiếc xe này nó khoảng 4 triệu 4,5 triệu trong khoảng đó. Nó sẽ đắt hơn khoảng 1 triệu. Chủ yếu là nó rơi vào tiền dầu, còn các chi phí khác là nó nằm chi phí cố định rồi các bạn. Xe thì sẽ có trang bị sẵn cho các bạn những cái nẹp
những cái nẹp chân lên xuống. Đây là những cái nẹp chân lên xuống. Đối với xe phiên bản 2 cầu thì có chức năng là cảnh báo điểm mù. Đây, cảnh báo điểm mù trên gương. Các bạn nhìn thấy cái cảnh báo điểm mù trên gương mà. Đây. Đây Khanh sẽ bấm. Hệ thống cảnh báo điểm mù trên gương sẽ giúp cho các bạn phát hiện những chiếc xe chạy song song mà cái phần gương hậu này các bạn sẽ không thấy được. Ngoài ra, xe nó còn có hệ thống cảnh báo cắt ngang, có nghĩa là khi các bạn muốn giê chiếc xe từ trong nhà giê ra mà bị hai bức vách nhà của các bạn che mất thì dĩ nhiên là cái phần gương hậu này mất tác dụng rồi. Các bạn không có thể nào quan sát được đâu. Hệ thống cảnh báo cắt ngang sẽ báo hiệu cho các bạn là những chiếc xe đang chạy tới hoặc có một người nào đó đi tới thì chúng ta sẽ dừng lại cho người ta đi qua và các bạn sẽ giê sau khi là cái hệ thống đã quét qua và không có vật cản nữa. Rất là tiện luôn các bạn nha. Đối với cái hàng ghế của xe cao cấp thì sẽ có 2 vị trí nhớ ghế. Đây 2 vị trí nhớ ghế. Nếu bạn là một người đi chiếc xe này, gia đình có 2 người, chồng một vị trí, vợ một vị trí, chúng ta chỉ cần bấm vào thôi. Đối với hàng ghế lái của xe được trang bị là ghế lái 14 hướng. 14 hướng đây là cái phần chỉnh 8 hướng như tất cả những cái xe Nhật phổ thông khác. Ngoài ra nó còn chỉnh 2 hướng của mũi ghế, tức là sẽ đưa cái mũi ghế dài ra nhỏ lại để giúp cho các bạn đi chiếc xe chúng ta đỡ mỏi phần chân. Phòng lưng ghế 4 hướng. Đây là phần phòng lưng ghế 4 hướng. Một chiếc xe mà các bạn đậu dưới trời nắng. Đậu dưới trời nắng thì nó sẽ bị quá nhiệt đúng không ạ? Trước khi các bạn lên xe thì các bạn thích cái chức năng khởi động xe từ xa. Chúng ta sẽ đề nổ chiếc xe trước khi các bạn lên. Thì đại lý của Khanh sẵn sàng trang bị thêm cho các bạn cái chức năng này trong cái chương trình khuyến mãi nếu các bạn có nhu cầu chọn về cái chương trình đề nổ từ xa. Một chức năng rất là hay, nó sẽ kích hoạt cái phần máy lạnh và làm mát chiếc xe. Chiếc xe nó sẽ đưa về nhiệt độ khoảng tầm 23-24 độ, các bạn vào trong xe nó sẽ rất là mát. Tại vì các bạn đậu chiếc xe dưới trời nắng thì nó sẽ rơi vào khoảng gần 60 độ luôn, rất là nóng. Bây giờ Khanh mời các bạn vào phía trong xe xem coi phần nội thất nó như thế nào nha. Đây là cái phần táp lô của xe. Thì táp lô của xe đầu tiên sẽ có cho các bạn chiếc gương hậu tự động chống chói trong xe. Khi các bạn bị một cái ánh sáng chiếu vào thì tự động cái gương này nó sẽ tối lại, giúp cho chúng ta nó sẽ không bị chói mắt. Về cái phần màn hình trung tâm thì đây là chiếc màn hình có trang bị sẵn cái bản đồ cảnh báo tốc độ, có nghĩa là các bạn chạy ở những cung đường 50, 60, 70, 80 nó sẽ báo thẳng trên đây. Mà Khanh nghĩ cái món này ở Việt Nam rất là cần luôn á. Nếu mà bạn thích những cái chi tiết và cảnh báo giao thông, cũng giống như là các bạn thích ra lệnh bằng giọng nói khi mà muốn đi đến một cái tuyến đường nào đó thì các bạn có thể kết nối thông qua Apple CarPlay, Android Auto để các bạn ra lệnh bằng giọng nói. Những tính năng khác giống như USB, FM, Bluetooth thì nó rất là đơn giản rồi, Khanh không có giới thiệu thêm. Về phần camera rear thì lúc nãy Khanh có chia sẻ là chiếc camera rear này nó sẽ xoay theo góc lái. Khi các bạn đánh lái qua trái, nó sẽ xoay qua trái. Các bạn đánh lái qua phải, nó sẽ xoay qua phải, giúp cho các bạn định hướng được cái phần đuôi xe của các bạn muốn đi vào đâu. Và các bạn sẽ không bao giờ bị quên cái bánh xe phía trước mà chúng ta tắt máy rồi mà nó bị xéo mẹo. Đây, cái chiếc camera rất là lợi hại nha các bạn. Rồi, về phần điều hòa phía dưới, đây là điều hòa tự động và 2 vùng độc lập. Một bên một nhiệt độ khác nhau, mỗi bên một nhiệt độ khác nhau. Ngoài ra nó còn chức năng Clean Air, có nghĩa là sẽ lọc không khí, khử mùi, khử khuẩn cho các bạn. Về hai cái ghế trước thì được nhà sản xuất họ trang bị nịnh hơn chút xíu. Nịnh hơn có nghĩa là nó sẽ có thông lưng ghế nè, thông gió lưng ghế nè, sấy ghế nè, sấy vô lăng cho cả hai bên, giúp cho người tài xế rất là thoải mái khi sử dụng một chiếc ô tô. Về phần phía dưới nữa thì sẽ có cho các bạn 2 chiếc cổng USB sạc. Ngoài ra nó còn có chiếc sạc chuẩn không dây QI. Chúng ta sẽ bỏ cái điện thoại vào tự động nó sạc thôi. Về phần cụm tay, đây là chiếc cụm số thì nó sẽ có cho các bạn là cái chế độ D hoặc là chế độ bán tự động.
nếu các bạn muốn chạy chế độ bán tự động. Chế độ Drive Mode thì xe này nó sẽ có 4 chế độ giúp cho các bạn lái. Đây là 4 chế độ lái: Smart, Eco, Comfort, Sport. 4 chế độ lái nó sẽ hiển thị 4 cái màu sắc khác nhau. Xe còn có cho các bạn là phanh tay điện tử nè, Auto Hold. Auto Hold này nó sẽ giúp cho các bạn giữ thắng khi các bạn đậu đèn đỏ. Chúng ta chỉ cần đệm ga và chạy thôi, không cần phải chuyển cái cần số gì hết. Ngoài ra cụm này nó sẽ giúp cho các bạn khi mà vào số, chúng ta khởi hành là chỉ cần đệm ga và chạy, không cần phải bấm nút hạ phanh tay điện tử. Và khi các bạn đậu lại dỡ dây đai an toàn ra thì tự động phanh tay điện tử nó sẽ kéo lên cho các bạn. Gần như khi các bạn chạy chiếc xe này, cái nút phanh tay điện tử các bạn không cần phải thao tác luôn. Cái việc mà đóng và mở phanh tay điện tử đều do các bạn kéo cần số về P hoặc là kéo cần số về D, tự do nó thao tác luôn. Cái chức năng view này sẽ giúp cho các bạn xem chiếc camera rear phía sau. Khi các bạn bị một cái người nào đó mà che cái gương hậu các bạn không thấy thì chúng ta sẽ bấm vào để chúng ta coi cái camera rear phía sau. Cái chức năng này là giúp cho các bạn hỗ trợ đi đèo, hỗ trợ xuống dốc. Rồi bây giờ chúng ta sẽ qua đến cái phần vô lăng. Đây là cái phần vô lăng của xe, sẽ có cho các bạn ga tự động Cruise Control. Đây là ga tự động Cruise Control nè. Có 2 cái lẫy số vô lăng nè. Về bên trái thì sẽ có cho các bạn là chiếc đèn tự động. Đây là đèn tự động auto. Khi các bạn vào tối tự động nó bật. Thì câu chuyện là các bạn đi vào hầm Thủ Thiêm, các bạn sẽ không bao giờ bị gọi là công an phạt khi các bạn quên đèn. Mà phạt quên đèn vào hầm Thủ Thiêm là oan lắm luôn á. Chúng ta rất là dễ quên. Bên đây là gạt mưa tự động. Còn những hệ thống an toàn khác giống như là 6 túi khí nè, cân bằng điện tử, khởi hành ngang dốc, có nghĩa chúng ta đậu ngay dốc cầu, dỡ chân phanh lên nó sẽ không bị trôi. Phân phối lực phanh điện tử, ổn định thân xe, kiểm soát lực kéo vân vân. Đây là những cái hệ thống đầy đủ có trên chiếc Hyundai Santa Fe, giúp cho các bạn lái chiếc xe nó sẽ tự tin hơn rất là nhiều. Sau khi Khanh đã giới thiệu xong những tính năng, những trang bị có trên chiếc Santa Fe rồi, các bạn cảm thấy yêu thích, nhờ các bạn xem tiếp phần giá cả nha. Thì phiên bản cao cấp giá nó là 1 tỷ 245 triệu. Xe này đang được ưu đãi thuế trước bạ 50%, thì các bạn chuẩn bị tổng giấy tờ để lăn bánh được là 1 tỷ 30 triệu là tổng giấy tờ lăn bánh. Nếu mà các bạn mua vay qua ngân hàng, các bạn chuẩn bị trước giùm Khanh tổng giấy tờ tất cả luôn trọn gói. Gọi là trọn gói luôn đó, là 337 triệu là trọn gói để các bạn đem chiếc xe về. Phần còn lại các bạn sẽ được hỗ trợ vay vốn từ 3 năm đến 10 năm. Nếu các bạn chiết tính 8 năm thì mỗi tháng chúng ta sẽ trả là 18 triệu 500 ngàn, giảm dần theo dư nợ còn lại. Đối với những anh chị mua phiên bản giữa, có nghĩa là Santa Fe phiên bản đặc biệt máy dầu, giá nó là 1 tỷ 195 triệu là giá niêm yết xe, chưa bao gồm chương trình ưu đãi và giảm giá. Để các bạn lăn bánh được đủ phí và thuế thì chúng ta sẽ ra giấy tờ là 1 tỷ 258 triệu là tổng tiền. Nếu các bạn mua vay qua ngân hàng, các bạn chuẩn bị giúp dùm Khanh tổng tất cả những chi phí không phát sinh nữa cho hộ khẩu ở tỉnh là 324 triệu là tổng giấy tờ. Còn nếu mà các bạn mua vay qua ngân hàng thì phần còn lại các bạn sẽ được hỗ trợ từ 3 năm đến 10 năm. Nếu các bạn chiết tính trong 8 năm thì mỗi tháng các bạn sẽ trả là 17 triệu 700 ngàn, trả giảm dần theo dư nợ còn lại. Đối với những anh chị thích cái xe một cầu, không cần thiết cái xe 2 cầu, thì các bạn mua xe, giá niêm yết nó là 1 tỷ 055 triệu. Đây là cái giá nó có giảm 5 triệu so với thời điểm tháng 6 các bạn nha. Thì 1 tỷ 055 triệu tổng giấy tờ để các bạn lăn bánh được là 1 tỷ 111 triệu là tổng giấy tờ để các bạn lăn bánh mua tiền mặt cho biển số ở tỉnh. Còn nếu các bạn mua vay qua ngân hàng, các bạn chuẩn bị trước dùm Khanh là 287 triệu là tổng tiền để các bạn đem xe về. Nếu các bạn mua vay từ 3 năm đến 10 năm mà các bạn chiết tính mà các bạn thường chọn là khoảng 8 năm thì mỗi tháng chúng ta sẽ trả là khoảng 15 triệu 700 ngàn. Trả giảm dần theo dư nợ còn lại. Còn về hồ sơ thủ tục để các bạn mua vay chiếc xe này với gói lãi suất là 0.7 giữ suốt từ 2 năm đến 5 năm không đổi, thì các bạn có một số yêu cầu như sau. Đầu tiên, bạn phải là một người đi làm có lương chuyển khoản qua ngân hàng. Bắt buộc nha các bạn, lương chuyển khoản qua ngân hàng. Hoặc là các bạn đi làm mà có thực xác nhận lương tại công ty. Thực xác nhận lương nha. Còn cái việc mà các bạn nhờ đại lý Khanh xác nhận lương giùm bạn thì cái đó nó đơn giản quá rồi. Thì cái đó không ai cũng làm được. Thì ngân hàng chắc chắn là nó sẽ từ chối cái yêu cầu này nếu các bạn làm nghề tự do.
Khanh xin phép chia sẻ lại, đi làm lương chuyển khoản qua ngân hàng. Nếu bạn là một người có doanh nghiệp riêng nhưng mua xe không đứng tên doanh nghiệp mà đứng tên cá nhân thì bên Khanh vẫn có thể hỗ trợ được cho các bạn mua chiếc xe với cái lãi suất ưu đãi 0.7% một tháng, giữ suốt từ 2 năm đến 5 năm. Nếu bạn là một người mua xe đứng tên doanh nghiệp, bên Khanh vẫn có thể hỗ trợ được cho bạn mua xe với lãi suất 0.7 giữ từ 2 năm đến 5 năm, với điều kiện các bạn thành lập công ty trên 2 năm và có báo cáo không bị lỗ. Các bạn nhớ giúp dùm Khanh, báo cáo không bị lỗ. Nếu mà như vậy, câu chuyện đặt ra là những anh chị mà làm nghề tự do thì không mua được hay sao? Chắc chắn vẫn mua được. Bên Khanh sẽ có một cái gói lãi suất khác để hỗ trợ cho anh chị. Bên Khanh có rất là nhiều gói lãi suất. Nếu anh chị làm nghề tự do không có chứng minh được thu nhập, bên Khanh hoàn toàn có thể hỗ trợ được cho anh chị với những cái gói lãi suất khác, thì nó sẽ giữ ít thời gian ngắn hơn. Khanh ví dụ giống như giữ 1 năm không đổi và các năm sau thì nó sẽ thay đổi theo biên độ của ngân hàng, thì mỗi ngân hàng nó sẽ có một cái biên độ khác nhau. Thì đối với những anh chị làm nghề tự do thì hồ sơ rất là đơn giản, chuẩn bị dùm Khanh chứng minh nhân dân, hộ khẩu, kết hôn hoặc xác nhận độc thân thôi. Đây là những giấy tờ bắt buộc phải có. Còn những anh chị mà bị nợ nhóm thì Khanh xin phép chia sẻ là chúng ta giúp dùm Khanh tìm một người khác đứng tên luôn. Tại vì nợ nhóm bây giờ tất cả tổ chức tài chính, không chỉ riêng tại những cái đối tác của bên Khanh, đều từ chối. Các bạn nhớ giúp dùm Khanh vấn đề này. Tại vì việc mà trả nợ ngân hàng thì nó sẽ lên hệ thống và tất cả các tổ chức tài chính đều thấy vấn đề này hết. Mọi chi tiết về chương trình mua vay các bạn thắc mắc, yêu cầu bên Khanh báo giá lăn bánh, nhớ cho Khanh xin phép là mình lăn bánh ở đâu luôn nha, chứ báo giá lăn bánh không biết lăn bánh ở đâu thì mỗi nơi mỗi khác mà. Thì mọi chi tiết đó nhờ các bạn liên hệ qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4. Bên Khanh sẽ giải đáp từng trường hợp cụ thể để các bạn đem chiếc xe này về dễ dàng hơn. Còn về chương trình mua chiếc xe này ưu đãi gì, Khanh xin phép liệt kê một số món các bạn có thể chọn. Khanh ví dụ, các bạn có thể chọn chương trình phủ gầm xe. Đây là một chiếc xe đang được phủ gầm. Phủ gầm xe thì nó sẽ có tác dụng giúp cho các bạn là cái phần gầm nó chống rỉ sét nè, chống bị những cái đá văng mà chúng ta nghe lọc cọc rất là khó chịu khi các bạn chạy, vân vân. Các bạn có thể dán phim cách nhiệt. Các bạn có thể trang bị cho mình thêm bộ đề nổ từ xa. Khi các bạn ngồi quán cà phê, chúng ta đề nổ xe, máy lạnh nó sẵn sàng, các bạn vào trong xe chúng ta chạy. Các bạn có thể chọn phủ ceramic để bảo vệ phần sơn, giúp cho phần sơn nó bóng hơn, lâu hơn. Các bạn có thể trang bị cho mình một bộ gập gương và lens kính. Khi các bạn quên kính thì chúng ta sẽ bị một số trường hợp là các bạn nước vào trong xe thì nó sẽ tự động nó lên kính luôn cho các bạn khi các bạn bấm lóc cửa. Đó là những cái tiện ích, những cái gợi ý của bên Khanh dành cho quý vị và các bạn để các bạn lựa chọn. Còn các bạn cảm thấy những cái chương trình này không phù hợp, các bạn có thể quy đổi qua về tiền mặt để mình mua chiếc xe với giá thành nó hợp lý hơn. Thay vì chúng ta chọn những cái trang bị mà Khanh nghĩ những cái trang bị mà bên Khanh gợi ý cho quý vị và các bạn đều phù hợp và đều cần thiết trong quá trình mình sử dụng. Mong rằng video này sẽ hữu ích cho quý vị và các bạn lựa chọn chiếc xe phù hợp nhất cho chính mình. Mọi chi tiết bên Khanh xin phép nhận chia sẻ qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4, giải đáp tất cả những thắc mắc về khuyến mãi của kinh doanh. Nếu các bạn cảm thấy yêu thích video, nhờ các bạn nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để nhận những video mới nhất. Xin chào và xin hẹn gặp lại.